Chào mừng bạn đã quay trở lại với series nghiệm anime cùng mình. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một bộ anime khác, đó là Plastic Memories, hay còn gọi là Ký ức người máy. Được phát hành vào năm 2015, câu chuyện kể về hành trình của hai nhân vật chính là Tsukasa và Ayla. Trong một tương lai nơi người máy có cảm xúc như con người, cái chết của những người máy ấy không gọi là kết thúc mà được gọi là thu hồi. Tập đoàn Sai được ra đời nhằm phục vụ cho mục đích ấy. Tsukasa bước chân vào công việc của một nhân viên xử lý đầu cuối. Cậu nhận ra rằng những rắc rối, những nỗi đau khi phải tự tay tước đi linh hồn của những cô máy đó. Và sẽ thế nào nếu thời gian sống của bản thân đã được định đoạt từ trước? Mình biết tiếp nhận thế nào đây? Câu hỏi ấy lấy lên trong đầu của Tsukasa, một cậu thanh niên sắp đảm nhận chức vụ làm người thu hồi các Giftia. Cậu có phần băn khoăn bởi đó có thể cũng chính là câu hỏi khi một Giftia biết mình sẽ bị thu hồi. Và không chỉ vậy, đó cũng là câu hỏi của những người thân, những người đã cùng đồng hành cùng các người máy đó và coi đó là nhân vật quan trọng trong gia đình của mình. Tsukasa vội vã chạy qua thang máy. Có lẽ cậu đang phải chuẩn bị cho công việc sắp tới của mình. Khi bước vào, đối diện với cậu là một cô gái xinh đẹp với mái tóc bạch kim. Dù nhìn nhau trong im lặng, nhưng dường như cô ấy cũng có nỗi niềm của riêng mình và khóc. Tsukasa như chìm vào khoảnh khắc ấy, dường như đã trúng tình xét ái tình mất rồi. Tsukasa bắt đầu công việc của mình trong ngày đầu tiên. Cậu rất hăng hái và tin rằng công việc tại trụ sở Sai sẽ có nhiều triển vọng. Tới nơi, cậu lại có chút đứng hình bởi vì khởi đầu không giống như trong tưởng tượng cho lắm. Nhưng không để xuống tinh thần, cậu tới văn phòng Terminal Service, nơi cậu sẽ làm việc kể từ giờ. Sau khi giới thiệu bản thân, cậu nhận về sự gượng gạo trong bầu không khí. Có vẻ như mọi người cũng không mấy hưởng ứng với cậu, thành viên mới của phòng ban trong đợt tuyển chọn này, mặc dù ban đầu vốn là không ứng viên mới. Thì ra trưởng phòng Godo đã đề xuất cho Tsukasa để trở thành lính mới ở đây, nhưng có lẽ vì chưa được báo trước nên mọi người cũng không có nhiều thông tin về việc này. Tsukasa thắc mắc về công việc tại nơi đây vì trưởng phòng cũng chưa cung cấp gì thêm cho cậu. Thì ra đây là nơi cậu sẽ được làm việc cùng với các Giftia với vai trò như một cộng sự. Giftia là một người máy có cảm xúc giống như con người và được phân phối từ các gia đình tới các cá nhân có nguyện vọng trải nghiệm. Nhưng vòng đời của một Giftia chỉ khoảng 9 năm 4 tháng. Do vậy, Tsukasa và mọi người trong Terminal Service sẽ đảm nhận việc thu hồi các Giftia đó trong tương lai, vì khi đó các Giftia sẽ bị phá hủy nhân cách và ký ức. Chị Kazuki là một thành viên của phòng ban này, đã nói rằng Tsukasa sẽ khó có Giftia nào có thể ghép nhóm với cậu lúc này. Nhưng ngay lúc đó, Ayla bước vào và đem trà tới cho mọi người. Cô ấy cũng là một Giftia và cũng đã từng ghép với chị Kazuki để tạo thành một đội. Nhưng hiện tại có vẻ cô ấy đã không còn đảm nhận việc thu hồi này. Tình cờ thay, cô ấy lại chính là người mà Tsukasa đã gặp trong thang máy dạo gần đây. Trưởng ban gợi ý rằng họ có thể để Ayla và Tsukasa trở thành cộng sự của nhau, và như vậy cậu sẽ có thể thực hiện vai trò của mình tại phòng ban này. Chị Kazuki có vẻ không hài lòng với điều này cho lắm. Có lẽ chị cũng có lý do nào đó mà Tsukasa hiện tại có thể chưa biết. Ayla quyết định sẽ đảm nhận vai trò này với tư cách là một Giftia. Cô sẽ trở thành cộng sự của Tsukasa. Cậu chào hỏi Ayla và có chút thắc mắc về cuộc gặp gỡ trong thang máy lần trước. Hai người bắt tay nhau và mong rằng sẽ cùng hợp tác vui vẻ. Michiru, cô gái được chỉ định phải theo dõi và chỉ bảo Tsukasa vì cậu là lính mới. Sau đó, mọi người cùng nhau ra ngoài thực hiện nhiệm vụ đầu tiên của Tsukasa. Trên đường đi, họ cùng nói chuyện một lát với nhau. Thì ra vai trò của Tsukasa trong nhiệm vụ của phòng ban này là một spotter, người do thám, và sẽ là người quan sát và theo sau marksman, người xạ thủ, để đảm bảo công việc được diễn ra thuận lợi. Do không biết trước về công việc này, Tsukasa cũng lo rằng mình sẽ làm việc không hiệu quả. Vì vậy, cậu ngỏ ý với Ayla rằng mình cần có sách hướng dẫn cụ thể để đảm bảo chất lượng công việc. Ayla cũng không ngần ngại đưa cho cậu một cuốn sổ tay và trông có vẻ giống với sách hướng dẫn. Ayla với vẻ mặt nghiêm túc, cô cũng nhắc cậu rằng sẽ không được đền đáp điều gì khi đến với công việc này. Vì với góc nhìn của một người dùng trải nghiệm Giftia thì Tsukasa sẽ là người cưỡng đoạt ký ức. Tsukasa mở cuốn sổ tay của Ayla và không nghi ngờ gì khi trên tay cậu là toàn bộ nhật ký của cô ấy, chứ không có sách hướng dẫn gì ở đây cả. Đến với nhiệm vụ đầu tiên, sách
là cộng sự của Michiru đã hoàn thành nhiệm vụ trong gang tấc mà không gặp bất kỳ trở ngại nào. Điều này khiến cho Tsukasa ngẩn ngơ, vì có lẽ công việc quan sát của cậu lại có phần giản đơn đến như vậy. Và như thế, sau các thủ tục xác nhận, Jack thực hiện nhiệm vụ cuối cùng là thu hồi Giftia. Cậu đeo cho Giftia một chiếc nhẫn, áp lòng bàn tay vào người máy đó và xác nhận xóa toàn bộ dữ liệu. Như vậy, một vòng đời của Giftia coi như đã kết thúc. Việc có sự hiện diện của các thân chủ Giftia nhằm đảm bảo tính cá nhân và sự minh bạch trong quá trình họ thu hồi chúng. Ký ức của các Giftia bị xóa đi là điều không thể tránh khỏi vì đã được lập trình sẵn. Dù dường như chúng không có vẻ gì là trục trặc, Tsukasa cũng không nghĩ công việc thu hồi này lại nhẹ nhàng và khá rảnh tới vậy, cho tới khi cậu đến với nhiệm vụ thứ hai. Lần này, Michiru đích thân đảm nhận công việc vì đã là lần thứ 3 khi cô phải tới đây để thuyết phục bà lão chấp nhận đồng ý trao trả Giftia. Bà Chizu vốn là một người sống một mình nên luôn cô đơn và cần một người để bầu bạn, giúp bà có thêm nhiều niềm vui trong cuộc sống. Chính vì vậy, Nina là Giftia được giao tới và phục vụ cho mục đích đó. Mọi người đành phải gác lại nhiệm vụ lần này và tới nơi của đối tượng thu hồi tiếp theo. Nhiệm vụ được giao phó cho Ayla và Tsukasa đảm nhận. Michiru nói rằng Ayla đã có kinh nghiệm đầy mình và mong rằng Tsukasa có thể hợp tác với cô bé. Nhưng Ayla vốn không đầy kinh nghiệm như Michiru tưởng tượng. Cô ấy run rẩy trong khoảnh khắc bấm chuông để gọi người chủ sở hữu. Cô ấy thực sự đứng hình một hồi và ra hiệu cho Tsukasa rằng hãy giúp cô ấy bấm chuông cửa. Trong khi đó, người chủ và Giftia của họ đã tìm cách chạy trốn ra ngoài. Ayla thấy vậy liền đuổi theo họ ngay lập tức và đã có một màn rượt đuổi thần tốc nhưng không mấy thuận lợi. May mắn thay, Ayla nhảy từ trên cầu cao xuống và rơi trúng bãi rác. Jack cũng đã bắt được chủ sở hữu và Giftia cũng đã được thu hồi. Nhưng thật xui xẻo cho họ vì hàng xóm than phiền rằng họ đã phá chỗ đổ rác. Trưởng ban mong rằng mọi người hãy cố gắng giải quyết công việc trong yên bình và gọn gàng hơn vì họ đã bị cắt giảm nhân sự khá nhiều. Ngay sau đó, chị Kazuki tức giận và cảnh báo Tsukasa rằng cậu nên chú ý để không làm Ayla phải quá sức. Michiru bảo Tsukasa rằng sẽ để thêm nhiệm vụ cho cậu xử lý. Đó hầu như đều là những nhiệm vụ khó nhằn mà họ vẫn chưa thể giải quyết ngay được. Thấy vậy, Ayla quyết định sẽ giúp Tsukasa đảm nhận nhiệm vụ lần này. Mục tiêu là bà Chizu và cô bé Nina. Cách hữu hiệu mà Ayla nghĩ ra là cùng nhau uống trà. Tuy rất thân thiện nhưng sau bao nhiêu nỗ lực, mọi chuyện vẫn chưa mấy khả quan. Điều ấy khiến Ayla khá buồn nhưng cũng không làm cô ấy nhụt chí. Dù là một người máy nhưng Ayla cũng biết bản thân có ý nghĩa tồn tại và sứ mệnh của riêng mình. Ayla vẫn quyết định thử lần nữa và lần này cũng là hạn chót mà phải thu hồi được mục tiêu ở chỗ bà Chizu. Ayla xịt keo khi mình đã mời chào bà Chizu hết mực nhưng bà ấy vẫn không đồng ý cho cô vào nhà. Hết cách, Ayla đành vượt tường để vào nhà bằng được. Tsukasa cũng không cản được cô ấy. Ayla ngã xuống nhưng may mắn là trà vẫn còn nguyên. Tình cờ thay, Nina cũng đang tưới cây ở trong sân. Cô bé năn nỉ bà cho phép Ayla vào nhà để tắm rửa sạch sẽ. Bà Chizu cũng không nỡ từ chối cô bé, đành cho Ayla vào nhà. Tsukasa thuyết phục bà Chizu rằng bà vẫn có thể tiếp tục sử dụng dịch vụ, nhưng cần chấp nhận rằng cô bé sẽ bị mất ký ức và nhân cách cũ. Bà ấy quyết định rằng sẽ không trao Nina lại cho Tsukasa vì đã coi cô bé như một người thân trong gia đình. Dù có ra sao thì vẫn muốn sống với cô bé mãi mãi. Ayla nói chuyện với Nina về việc cô bé sẽ bị thu hồi. Liệu rằng cô bé có sợ khi nhân cách và ký ức sẽ bị xóa bỏ vào một ngày nào đó? Ayla nghĩ rằng điều đó vốn dĩ rất khó để có thể chấp nhận, dù cô ấy mới chỉ là người ngoài cuộc. Và nếu đã như vậy thì thà không tạo ra ký ức còn hơn. Nina cũng bày tỏ rằng thời gian qua đối với cô bé rất ý nghĩa. Dù là một người máy nhưng tình cảm của bà dành cho Nina không khác gì một người thân quan trọng. Nina cũng muốn ở bên bà lâu hơn, dù rằng điều đó là không thể, và sớm muộn cô bé cũng bị xóa ký ức. Khi đó bà sẽ chỉ cảm thấy đau buồn hơn. Cho nên có lẽ học cách chấp nhận và đối diện với sự thật vẫn là điều tốt hơn. Sau khi nghe được cuộc trò chuyện của Nina và Ayla, bà Chizu cũng đã quyết định ký tên vào đơn đồng ý để chấp nhận cho việc thu hồi Nina. Bà nghĩ rằng mình cũng chưa thực sự nghĩ cho Nina, do vậy để cô bé yên tâm rời đi sẽ là lựa chọn tốt nhất.
Trước khi chia tay, Nina cẩn thận nhắc nhở bà từng chút một, từng chi tiết, từng khoảnh khắc nhỏ nhặt mà trước giờ hai bà cháu vẫn cùng đồng hành với nhau trong căn nhà ấy. Nina bật khóc vì thời khắc ấy cũng đã tới, dù cô bé vẫn còn muốn trò chuyện thêm với bà. Bà Jisoo cũng rất vui vì thời gian qua cô bé đã luôn ân cần chăm sóc, bầu bạn với bà dù cô bé chỉ là người mấy. Cuối cùng Ayla khẽ nói thầm với Nina điều gì đó và cô bé cũng rất vui. Công việc khó khăn lần này đã được giải quyết. Ayla và Tsukasa cùng trở về. Tsukasa có chút bận lòng vì mình vẫn chưa làm được gì cả, nhưng bà Jisoo vẫn bỏ qua mọi chuyện và cảm ơn họ nhiều. Lời cảm ơn ấy cũng đã chứng minh rằng bà ấy rất trân trọng vì thời gian qua đã có người đồng hành với mình.